Chăm sóc lan những ngày nắng nóng và ngày mùa hè nó chỉ có như vậy thôi, rất là đơn giản các bạn. Mình hiểu được cái đặc tính của cây lan và cái nền nhiệt và cái môi trường thì mình chăm sóc lan nó rất là đơn giản, rất là dễ các bạn ạ. Xin chào các bạn, chào mừng các bạn đã quay trở lại với kênh Lan Rừng Mật Đô Thị. Hôm nay là ngày 19 tháng 4 dương lịch. Thì hôm nay mình ở trên vườn ấy thì mình đang làm một số việc, mình đang làm một số việc nho nhỏ ở trên vườn lan của mình. Thế mà đang làm thì thời tiết nó nóng quá các bạn. Thời tiết hôm nay nó nóng, mới ngoài 30 độ thôi nhưng mà cái thời tiết mà nó giao mùa này cũng rất là khó chịu. Cái video ngày hôm nay ấy, thì mình sẽ chia sẻ với các bạn đó là cái cách mà chăm sóc cây lan ở trong những ngày nắng nóng cực độ như nào, và nhất là vào trong thời tiết là mùa hè. Trong cái thời tiết mùa hè này là thời tiết là nhiệt độ lên rất là cao. Đấy, mà trong khi đó là vườn của mình ấy, mình chăm sóc lan ở đô thị hay là các bạn cũng vậy, đa phần các bạn là chơi lan là ở đô thị chơi rất là nhiều. Thì cái mà cái không khí hay là cái hiệu ứng đô thị thì các bác ở đô thị các bạn cũng đã biết rồi đúng không? Thì nó rất là nóng và thời tiết rất là oi. Thì với cái việc mà mình chăm sóc lan ở trong những ngày mà nóng như vậy ấy, thì nó sẽ có những cái trường hợp sau đây, thì mình sẽ chỉ bạn là những cái trường hợp nào nhé. Ví dụ ấy thì như ở đây là mình có một cây đen rô này đúng không các bạn? Đấy, cây đen rô, và cái này cái mầm tơ, mầm mới, và cái mầm là mầm con. Thì cái dòng đen rô hay bất kỳ một cái dòng lan nào cũng vậy, hoặc là dòng phi điệp, thì cái mùa này là mùa phát triển của cái bộ mầm gốc này. Thì với những cái mầm này rất là non, mà gặp thời tiết nóng ấy thì nếu như nóng quá, nóng và thời tiết nóng này và cái độ ẩm cao này thì nó sẽ dẫn đến cái trường hợp là nó khiến cho những cái mầm này, và đặc biệt là phần ngọn này là lá non và cái thân này của nó rất là non, thì nó dẫn đến cái trường hợp là thời tiết nóng ẩm thì nó sẽ gây cho cây lan của mình là nó bị kiểu dạng như là bị luộc chín ấy. Bị luộc chín ấy, nó cũng giống như là cái bệnh thối nhũn, nó cũng mềm, nó làm gây nhũn nhét cái phần ngọn và phần thân của cây lan này. Và sau đó là nó nhiễm nấm khuẩn vào thì nó sẽ trở thành cái bệnh thối nhũn. Thì với các bạn chơi lan ấy thì hầu hết là các bạn cũng biết là đến cái mùa nắng nóng ấy là cái cây lan của mình nó hay bị trường hợp như vậy. Thì không cứ là cây lan nào, bất kể một cái loại lan nào cũng vậy. Nếu như mình trồng lan ở đô thị thì từ cái dòng đơn thân này, dòng đa thân này, dòng địa lan, thì đến cái mùa nóng này đấy, mà cái thời tiết mà mình không biết cách chăm ấy thì những cây lan của mình nó vẫn bị hỏng là chuyện bình thường. Thì với kinh nghiệm của mình và hiện tại là mình cũng trồng lan ở đô thị, và cái vườn lan của mình là ở trên tầng 4, trên sân thượng tầng 4. Nên là cái khí hậu mà ở trên cái vườn lan của mình ấy thì nó khắc nghiệt. Mình đảm bảo với các bạn ấy là cái khí hậu ở trên cái vườn lan của mình ấy nó khắc nghiệt hơn là cái vườn lan của các bạn rất là nhiều. Với cái sự trải nghiệm của mình và với cái kinh nghiệm mình chăm sóc lan ở trên chính khu vườn của mình nhiều năm rồi, nên là mình đúc kết được những cái kinh nghiệm chăm sóc lan để phòng chống cho cái lan của mình là trong cái mùa nắng nóng ấy, mùa hè, nhất là mùa hè, là cây lan của mình là không bị thối, không bị hỏng. Thì các bạn xem video thì các bạn tham khảo theo là cái cách trồng và chăm sóc của mình ấy, thì mình sẽ hướng dẫn sau đây. Thì nếu hợp lý, thấy các bạn thấy hợp lý thì các bạn áp dụng theo. Mà các bạn cảm thấy không hợp lý thì các bạn có thể là đi tham khảo ý kiến của người khác. Thì bình thường ấy, đúng không các bạn, thì một ngày là mình tưới lan cây vườn lan cho mình là 2 cữ. Thì như mình hướng dẫn các bạn ấy là sáng sớm trước khi nắng 1 tiếng đồng hồ là mình tưới nước cho vườn lan của mình. Đó là một cữ lúc sáng. Và một cữ thứ hai là cái tầm chiều tối mát, nghĩa là cái tầm mà mặt trời nó, khi mặt trời nó xuống ấy, và cái cường độ ánh nắng của nó nhẹ, thì là mình tưới cữ hai. Cữ thứ hai là một ngày mình tưới 2 cữ như vậy. Thì trước đây mình chia sẻ với các bạn như vậy. Đấy, nhưng vào mùa hè thì lại khác. Khi vào mùa hè đấy thì cái nhiệt độ môi trường là ở trong mùa hè nó đã rất là cao rồi, và cộng với cả cái việc mà mình trồng lan đô thị thì nó có cái hiệu ứng của đô thị ấy, nên là cái nền nhiệt ở cái đô thị của mình nó rất là nóng, và cái cường độ nắng nóng ấy là buổi sáng sớm ấy là cường độ nắng nóng nó lên rất là cao và lên rất là sớm. Nên là chính vì vậy ấy, với kinh nghiệm mình ấy là buổi sáng, cái tầm sáng mình bỏ hẳn cái tầm sáng đi, là mình không tưới nước vào tầm buổi sáng nữa. Và một ngày ấy là mình chỉ cần tưới 1 cữ thôi. Tưới cữ đó là vào cái tầm tối.
Riêng những ngày nắng nóng và nhất là ngày mùa hè là mình lên tưới nước vào buổi tối các bạn ạ. Bởi vì là cái nền nhiệt ở trong cái thời điểm mà nó nóng ấy thì cái nhiệt độ ở môi trường nó vẫn rất là cao. Thậm chí có những hôm ấy là thời tiết nó nắng nóng và thời tiết nó oi. Thậm chí có những ngày ấy là mình 9-10 giờ tối thì mình mới lên tưới ở vườn lan của mình, bởi vì đến cái tầm đó thì cái nền nhiệt thì nó sẽ giảm xuống, tầm từ 30 độ đến 35 độ. Đấy, cái khung nhiệt độ ở 32 độ là các bạn tưới là ok nhất. Đấy, nhưng mà cái khung nhiệt độ mà 35 độ các bạn vẫn có thể tưới được, nhưng mình sẽ có cách tưới. Nên chính vì vậy các bạn ạ, trong những ngày nắng nóng như vậy mình chỉ cần tưới một lần duy nhất ở trong ngày, đó là cái tầm buổi tối. Thì cái tầm buổi tối ấy, thì rất phù hợp với tất cả các bạn, ngay cả như mình cũng vậy thôi. Phù hợp với các bạn là đi làm công sở thì đến buổi tối về ăn cơm ăn nước xong thì mình mới có thời gian mình nên chăm sóc vườn lan, thì cái thời điểm đấy là nó cũng rất là phù hợp với tất cả các bạn. Và khi tưới ấy, thì các bạn tưới ướt đẫm cho mình, tưới thật nhiều nước vào. Đấy, thì là chỉ trong vòng một đêm thôi là cái cây lan của mình là nó sẽ hấp thụ đầy đủ nước, là nó sẽ giúp cây lan này duy trì đến ngày hôm sau, mặc dù là nắng nóng đến mấy, kể cả nhiệt độ lên trên 40 độ, hoặc là nhiệt độ là nó cực kỳ là nắng nóng, thế nhưng mà cây lan của mình vẫn duy trì, vẫn đủ nước để duy trì một ngày. Và đến tối hôm sau mình lại tưới tiếp thì mình sẽ duy trì được cây lan của mình phát triển bình thường ở trong những ngày nắng đó. Và nó phòng cái trường hợp cho mình ấy là cây lan của mình ấy là ban ngày cái nền nhiệt nó cao. Đấy, và khi mà cái ban ngày ấy là sau khi mình tưới nước buổi đêm ấy là đến sáng ngày hôm sau ấy là cái độ ẩm ở trong chính cái chậu lan của mình và trong khu vườn của mình ấy là nó đã khô rồi. Đấy, nó không còn cái độ ẩm cao nữa. Thì khi mà ban ngày mà con nắng nóng cao lên ấy, nắng nóng cực độ ấy thì nó sẽ không có cái hiện tượng là nóng ẩm. Thì cái nguyên nhân chính mà nó gây cho mình là những cây lan trong mùa hè đó là cái nền nhiệt nóng ẩm. Thời tiết ngoài trời nó nóng nhưng trong vườn của các bạn ẩm ướt thì nó sẽ tạo ra một cái môi trường là nóng ẩm. Thì cái môi trường nóng ẩm ấy thì nó sẽ khiến cho cây lan của mình, những cái mầm tơ này là nó bị luộc chín các bạn ạ. Rồi thì các bạn chỉ cần lưu ý cho mình là mình một ngày mình chỉ tưới nước một lần và tưới ướt đẫm vào buổi tối thôi. Và các bạn lưu ý cho em mình ấy là cái nền nhiệt ở chính trong khu vườn của mình này mà cái nền nhiệt mà nó cứ dao động từ 30 độ, từ 28 30 độ đến 35 độ là mình có thể mình tưới được. Mà nhiệt độ nó cao hơn 35 độ là mình chưa được phép tưới. Thì nếu như mà những cái ngày mà nó nắng nóng cực độ ấy mà cái nền nhiệt của nó quá cao mà buổi tối rồi mà nền nhiệt nó chưa xuống thì mình sẽ hướng dẫn các bạn một cách tưới để mà các bạn có thể tưới được. Đấy, mình tránh cái việc mình tưới muộn. Thì trước khi tưới ấy, thì các bạn sử dụng là cái máy bơm ấy, những cái vật dụng mà mình tưới nước hàng ngày ấy, là mình tưới phun sương qua cái khu vườn. Đấy, mình tưới hết qua vườn, gọi là tưới qua thôi, tưới qua và tưới xuống cái nền. Đấy, ví dụ như là mình trồng lan trên thượng ấy thì mình có cái nền, nghĩa là cái nền ấy, nền bê tông ấy, thì mình sẽ tưới nước xuống cái nền đó. Đấy, mình tưới nhẹ thôi nhá, mình tưới nước xuống nền, sau đó là mình cũng tưới phun sương ở vườn để giảm cái nhiệt độ ở trong khu vườn của mình đi. Thì sau khi mình tưới xong như vậy ấy, thì cái nền nhiệt trong khu vườn của mình nó giảm xuống rồi, thì sau đó là 15-20 phút thì các bạn là sử dụng là việc tưới cho những cái chậu lan mình và tưới ướt đẫm. Chăm sóc lan những ngày nắng nóng và ngày mùa hè nó chỉ có như vậy thôi, rất là đơn giản các bạn. Mình hiểu được cái đặc tính của cây lan và cái nền nhiệt và cái môi trường thì mình chăm sóc lan nó rất là đơn giản, rất là dễ các bạn ạ. Rồi, còn một cái việc nữa mà ngày nắng nóng ấy mà thường thường các bạn chơi lan ấy là hay có cái bài đó là giải nhiệt chống sốc cho cây lan. Rồi thì mình video sau thì mình sẽ lên một video và mình sẽ hướng dẫn các bạn làm một cái loại nước giải độc chống sốc cho cây lan cực kỳ là tốt. Và nói thật các bạn ấy, cái nước đấy nó là cụ tổ ở Nha Đam các bạn ạ. Thì video sau mình sẽ lên mình hướng dẫn các bạn làm cái đó, rất dễ, rất đơn giản, ai cũng có thể làm được các bạn ạ. Rồi thì mình xin kết thúc video đây và hẹn gặp lại các bạn ở trong những video tiếp theo nhé.